Xin chào các bạn. Trong video này, tôi sẽ giới thiệu đến các bạn về phép tính tích phân. Bên cạnh đạo hàm, tích phân là một trong những mảng kiến thức trọng tâm và là nền tảng của môn giải tích. Ngoài việc cung cấp một góc nhìn tổng quan và đúng đắn về mặt lịch sử, cùng với việc giải thích, chứng minh một số công thức trong sách giáo khoa, tôi cũng sẽ trình bày thêm về ứng dụng của tích phân trong hình học và cách vận dụng nó để giải quyết các bài toán thực tế. Hãy cùng bắt đầu nhé! Nếu tôi hỏi bạn, tích phân từ A đến B của hàm số fx được định nghĩa như thế nào? Có lẽ nhiều người sẽ nghĩ về một điều gì đó như thế này. Đây là điều mà nhiều người cảm thấy quen thuộc, bởi đó cũng là thứ mà bạn vẫn thường thấy trong sách vở mà bạn học tập hàng ngày. Thế nhưng, nếu tôi nói với bạn rằng đó không phải là định nghĩa của tích phân, bạn sẽ nghĩ gì? Hẳn là bạn sẽ rất nghi ngờ về điều tôi vừa nói, nhưng bạn không nghe nhầm đâu. Điều mà sách vở vẫn thường giới thiệu như là một định nghĩa của tích phân ấy, thực chất lại là một định lý quan trọng của giải tích mà Newton và Leibniz đã khám phá ra một cách độc lập. Vậy, đâu mới thực sự là định nghĩa của tích phân? Cho hàm số f liên tục và nhận giá trị dương trên đoạn AB, hình phẳng giới hạn bởi đồ thị hàm số y bằng fx, trục hoành và hai đường thẳng x bằng a, x bằng b được gọi là một hình thang cong. Bài toán đặt ra ở đây là tính diện tích của hình thang cong. Bây giờ hãy chia đoạn AB thành n đoạn nhỏ bằng nhau. Như vậy, chiều rộng của mỗi đoạn nhỏ sẽ là delta x bằng b trừ đi a chia cho n. Tại mỗi đoạn chia, ta dựng một hình chữ nhật có chiều rộng bằng delta x, chiều cao bằng giá trị của hàm f tại đầu mút bên trái của đoạn chia đó. Tương tự như vậy cho các hình chữ nhật còn lại. Diện tích của mỗi hình chữ nhật này sẽ bằng delta x nhân với f của xy. Như vậy, tổng diện tích của các hình chữ nhật này sẽ là... Bây giờ, chúng ta có thể xấp xỉ diện tích của hình thang cong với tổng diện tích của các hình chữ nhật này. Càng nhiều khoảng chia, phép xấp xỉ càng chính xác. Tất nhiên, sử dụng nhiều hình chữ nhật hơn sẽ giúp chúng ta tiến gần hơn nữa, nhưng phép tính gần đúng thì vẫn chỉ là phép tính gần đúng. Nhưng nếu ta có thể lấy tổng này với vô số phép chia bằng nhau thì sao? Liệu điều đó có khả thi không? Lưu ý rằng ta không thể đặt n bằng dương vô cùng vì nó không phải là một con số thực sự. Nhưng bạn hãy nhớ, chúng ta có cách để đưa một thứ gì đó đến vô cực. Phương pháp tiếp cận để tính diện tích của hình thang cong bằng cách xấp xỉ nó với tổng diện tích của các hình chữ nhật được Bernhard Riemann, một nhà toán học người Đức, trình bày vào năm 1854. Ngày nay, để ghi nhớ công lao của ông, chúng ta thường gọi các hình chữ nhật này là hình chữ nhật Riemann và tổng diện tích của chúng là tổng Riemann. Như vậy, về mặt toán học, chúng ta có thể viết: trong tiếng Latin, chữ tổng được gọi là summa để mô tả giới hạn khi số khoảng chia tiến đến vô hạn và delta x trở nên vô cùng nhỏ. Người ta sử dụng dấu tích phân, một hình dạng kéo dài của chữ S thay cho dấu tổng và thay thế delta x bằng dx. Cuối cùng, khái niệm tích phân Riemann được hình thành. Nó được định nghĩa là giới hạn của tổng diện tích các hình chữ nhật Riemann bên dưới một đường cong. Để mọi thứ trở nên rõ ràng, ở bậc trung học hay ở các lớp học giải tích cơ bản, người ta chỉ dạy một loại tích phân, đó là tích phân Riemann. Vậy nên cũng không cần phải nêu rõ tên. Hơn nữa, về mặt lịch sử, khái niệm tích phân được hình thành độc lập với khái niệm nguyên hàm. Tích phân của hàm số f trên đoạn AB được định nghĩa là giới hạn của tổng Riemann, còn đẳng thức tích phân từ A đến B của fx dx bằng f lớn B trừ f lớn A mà người ta vẫn thường dùng làm định nghĩa của tích phân được tìm ra sau đó bởi hai nhà toán học Newton và Leibniz. Đẳng thức đó cho ta mối liên hệ giữa tích phân và nguyên hàm và được gọi là công thức Newton-Leibniz.
Ngày nay chúng ta còn gọi nó là định lý cơ bản của giải tích. Nếu bạn đã từng thực hiện một vài phép tính tích phân từ định nghĩa bằng tổng Riemann, bạn sẽ biết rằng chúng rất dài. Với hầu hết các hàm, trừ những đa thức bậc 3 trở xuống hoặc một vài biểu thức lượng giác đơn giản, chúng thực sự là một cơn ác mộng. Cả Newton và Leibniz đều nhận ra rằng quá trình tẻ nhạt khi lấy giới hạn của một tổng hay theo bất kỳ cách nào họ khái niệm hóa vào thời điểm đó thực chất tương đương với việc tìm một nguyên hàm. Và mặc dù bản thân việc tìm nguyên hàm đôi khi cũng không hề dễ dàng, nhưng khám phá này đã ngay lập tức biến hàng loạt bài toán hình học phức tạp trở nên đơn giản hơn rất nhiều. Trước đây, phải mất một người tầm cỡ như Archimedes mới tìm ra được diện tích của một đoạn parabol, thì ngày nay với định lý cơ bản của giải tích, bạn hoàn toàn có thể dạy một học sinh trung học cách tính diện tích dưới bất kỳ một đường cong đa thức nào chỉ trong một thời gian ngắn. Có lẽ đó cũng chính là lý do vì sao nhiều tác giả đã trình bày định lý này như thể nó là định nghĩa của tích phân. Tuy nhiên, thành thật mà nói, tôi không thực sự thích cách người ta đánh tráo hay ít nhất là làm mờ ranh giới giữa hai khái niệm này với nhau. Trong chương trình sách giáo khoa năm 2006, các tác giả vẫn dành riêng phần cuối của bài học về tích phân để diễn giải đầy đủ bối cảnh lịch sử ra đời của nó. Và theo tôi, đó là một điều cần thiết. Khi học toán, chúng ta không chỉ nên quan tâm đến kết quả hay công thức, mà cũng nên tìm hiểu về cội nguồn, về lịch sử, để biết trân trọng hơn những con người đã đặt nền móng cho toàn bộ những hiểu biết mà ngày nay ta được thừa hưởng. Dựa vào định nghĩa này, chúng ta có thể suy ra một số kết quả sau đây. Cho hàm số f liên tục trên đoạn AB, diện tích của hình phẳng giới hạn bởi đồ thị hàm số y bằng fx, trục hoành và hai đường thẳng x bằng a, x bằng b được tính theo công thức. Thứ nhất, ta cần làm rõ thêm về ý nghĩa của dấu giá trị tuyệt đối có trong công thức. Trong trường hợp chúng ta đang xét, hàm f không cần phải nhận giá trị dương trên đoạn AB. Nói một cách khác, f có thể nhận giá trị âm hoặc bằng 0 trên đoạn AB, miễn là nó liên tục trên khoảng đó. Khi lấy giá trị tuyệt đối của fx, những phần đồ thị của f nằm bên dưới trục hoành sẽ được đẩy lên phía trên trục hoành. Nhờ vậy, hàm số luôn nhận giá trị không âm trên toàn bộ AB. Việc này không làm thay đổi diện tích của các miền phẳng giới hạn bởi đồ thị hàm số fx và trục hoành, mà nó giúp chúng ta thống nhất giả thiết với định nghĩa vốn có ban đầu của tích phân. Thứ hai, ta có thể mở rộng kết quả này để tính diện tích hình phẳng giới hạn bởi đồ thị hàm số y bằng fx, y bằng gx và hai đường thẳng x bằng a, x bằng b, với fx và gx là các hàm số liên tục trên đoạn AB. Bạn có thắc mắc vì sao trong công thức trên lại là fx trừ gx mà không phải là fx cộng gx không? Ý tưởng ở đây là đi tính tổng diện tích các hình chữ nhật Riemann nằm giữa fx và gx. Khi ta chia AB thành những đoạn con bằng nhau, lúc này tại mỗi điểm chia, mỗi một hình chữ nhật nằm giữa fx và gx sẽ có chiều rộng bằng delta x, chiều cao bằng trị tuyệt đối của fxy trừ đi gxy. Do đó, nó có diện tích bằng trị tuyệt đối của fxy trừ đi gxy nhân với delta x. Khi số khoảng chia đủ lớn, tổng diện tích của các hình chữ nhật này sẽ bằng diện tích của hình phẳng cần tìm. Một ứng dụng quan trọng khác của tích phân là tính thể tích của khối tròn xoay. Cho một vật thể trong không gian, gọi B là phần của vật thể giới hạn bởi hai mặt phẳng vuông góc với trục OX tại các điểm A và B. Gọi SX là diện tích thiết diện của vật thể bị cắt bởi mặt phẳng vuông góc với trục OX
tại điểm có hoành độ bằng x với x lớn hơn hoặc bằng a và bé hơn hoặc bằng b. Khi đó, thể tích v của vật thể B sẽ bằng tích phân từ a đến b của Sx dx. Đây là một nội dung cơ bản và công thức này cũng đã được trình bày trong sách giáo khoa. Tuy nhiên, hầu hết các tài liệu đều không đi sâu vào phần chứng minh của nó. Vì vậy, để thỏa mãn những ai có tinh thần khám phá và trí tò mò, tôi sẽ trình bày cách chứng minh công thức này tại đây. Ý tưởng cho việc tính thể tích của vật thể này là cắt nó thành các lát mỏng bằng nhau bởi các mặt phẳng vuông góc với trục OX. Khi số lượng mặt phẳng cắt tăng lên, độ dày của mỗi lát cắt ngày càng mỏng. Do đó, ta có thể xấp xỉ mỗi lát cắt này bởi một hình lăng trụ. Ta biết rằng thể tích của một hình lăng trụ luôn bằng chiều cao nhân với diện tích đáy. Điều này đúng không chỉ với lăng trụ có đáy là đa giác, mà còn đúng với trường hợp đáy là một hình dạng bất kỳ. Như vậy, nếu ta gọi delta x là độ dày của mỗi lát cắt, thì thể tích của nó tại vị trí xy sẽ bằng đường cao, tức là bằng delta x, nhân với diện tích đáy, tức là nhân với s của xy. Như vậy, tổng thể tích của các lát cắt sẽ là khi số lát cắt tăng lên bằng cách lấy giới hạn, tổng này sẽ xấp xỉ dần tới thể tích của vật thể. Điều này diễn ra tương tự như cách chúng ta xấp xỉ tổng diện tích của các hình chữ nhật Riemann bên dưới một đường cong. Và khi n đủ lớn, thể tích của vật thể sẽ bằng tích phân từ a đến b của Sx dx. Bây giờ, xét trường hợp vật thể là một khối tròn xoay. Cho hàm số f liên tục không âm trên đoạn AB, gọi h là hình phẳng giới hạn bởi đồ thị hàm số y bằng fx, trục hoành và hai đường thẳng x bằng a, x bằng b. Khi quay hình phẳng h quanh trục OX tạo nên một khối tròn xoay, thể tích v của nó được tính theo công thức Một lần nữa, hãy cùng nhau thảo luận tại sao công thức này lại đúng. Vẫn dựa trên ý tưởng quen thuộc, ta chia khối tròn xoay thành các lát mỏng bằng cách cắt nó bởi các mặt phẳng vuông góc với trục OX. Khi số lát cắt càng mỏng, thể tích của mỗi lát có thể được xấp xỉ bởi thể tích của một hình trụ. Chiều cao của mỗi hình trụ này sẽ bằng độ dày của mỗi lát cắt, tức là bằng delta x. Giờ ta cần xác định diện tích đáy của hình trụ tại vị trí xy. Theo bạn, diện tích này bằng bao nhiêu? Để ý rằng vật thể của chúng ta có được bằng cách quay hình phẳng h quanh trục OX. Vì vậy, đáy của mỗi lát cắt là một hình tròn. Tại vị trí xy, bán kính đáy của hình trụ chính là bằng f của xy. Vì vậy, diện tích của nó sẽ bằng pi nhân với f của xy bình phương. Do đó, thể tích của lát cắt tại vị trí xy sẽ là pi nhân với f của xy bình phương nhân với delta x. Khi số lát cắt tăng lên, mỗi lát cắt trở nên ngày càng mỏng, và khi số lượng lát cắt đủ lớn, tổng thể tích của chúng tiến tới thể tích của khối tròn xoay cần tính. Từ đó, công thức được chứng minh. Công thức này cũng khép lại video giới thiệu về ứng dụng của tích phân trong hình học. Trong phần tiếp theo, để giúp các bạn học sinh nắm vững kiến thức và giải quyết tốt các bài tập, tôi cũng sẽ trình bày thêm một số bài toán điển hình và cách vận dụng tích phân để giải quyết các bài toán thực tế.
Tất cả các cảnh trong video này được tạo bởi ManiMGL, một thư viện của Python. Xin chân thành cảm ơn Grant, tác giả của gói lận. Bạn có thể tìm thấy nhiều video tuyệt vời của anh ấy trên kênh YouTube 3Blue1 Brown. Nếu bạn thấy video hữu ích, hãy cho tôi một like và chia sẻ để tôi có thêm động lực. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.